People are still not here yet. Huh? Are we complete here or anyone missing? Có ai need to wait? Anyone? Có cần đợi ai không? I think they assume it's 2:30 is start time. Thường là tưởng là 8:30 mới bắt đầu. So let's wait a few more minutes. Yeah, after we're done with this, if you have any changes you want to suggest, make suggestions, we upload it, update our. I think that's the plan. Master, can we add the Chinese characters to this? Add what? Can we add the Chinese character on the website for this? I think we should, because usually the translation loses quite a bit. Okay, good evening. Let's get started. Chúng ta bắt đầu. We are on page 4 of the guiding principles slides. Slide number 4. Tâm thứ 4. So, we renounce our lives to do the Buddha's work. Xả mình vì Phật sự. Mình hy sinh cuộc đời mình để mà làm Phật sự. Why do you do this? We talked about that the Buddha's work is by far the most important, the most rewarding kind of work you can find for yourself. Phật sự là cái mà nó có lý nhất, lợi nhất cho quý vị. And by doing the Buddha's work, you create the maximum level of blessings. Thì khi mà quý vị làm Phật sự đó, thì quý vị tạo phước mà nhiều nhất mà có thể có được. So far, so good. And that is why, you know, please don't make no mistakes about this. Master YongHua, when he said these things, is for your benefit, not to
create cult followers. Thì quý vị đừng có hiểu lầm mấy cái vị tinh thần của mấy cái vị Đại Bồ Tát. Khi mà các ngài nói cái vị nên làm Phật sự là cái mà quý báu nhất, cái mà có lý nhất á, thiệt sự là có lời chứ quý vị, chứ không phải là để dụ quý vị đâu. Okay, please understand or don't be confused about it. If you do the Buddha's work, it is by far the most beneficial thing, the most rewarding thing you're going to be able to do in your life. All right, okay? And because not only it will help you, but not only because you like it, and then it is it creates tremendous level of blessing if you decide to do the Buddha's work. Cái tâm quý vị khi mà phát tâm nó tôi làm Phật sự đó, thì quý vị làm những chuyện đó, những Phật sự đó, quý vị tạo vô lượng vô biên công đức. Because of that, your life will improve. Tự động cuộc đời quý vị nó sẽ thăng. You keep doing more the Buddha's work, your life will improve. You will improve. Dạng gì như vậy, quý vị càng làm Phật sự, càng ngày cuộc đời quý vị nó càng thăng. Còn con người nó có chuyện tốt nó xảy ra, con người quý vị nó càng tiến bộ. It's that simple. All right? So far so good. This is why I said a couple of times already, but I'm sure that my students didn't quite catch it. Thầy đã nói 2 lần rồi mà cái vị chưa chắc chắn là cái vị là không có để ý lắm á. Đây là cái việc của vị Đại Bồ Tát làm. This is the work of the Mahasattvas. This is what he does. Đây là chuyện Ngài Chân Hóa làm. You realize that? If it's good enough for Mahasattva, then it's good enough for you, for us. Nếu như đây là việc mà Bồ Tát, Mahatát làm đó, okay, có nghĩa là cái mà quan trọng nhất mà họ có thể làm trong cuộc đời của họ, thì đương nhiên cái này có thể mình tốt nhất mình có thể làm trong cuộc đời của mình. Agree, disagree? And how do they do that? How do the Mahasattvas do that? Và những cái vị Đại Bồ Tát làm sao? They sacrifice their lives to do the Buddha's work. That's their level. Đây là trình độ. See, he still waddles. Đây là cái pháp của cái vị Đại Bồ Tát. Okay? Người ta xả cái việc mà Mahatát là thấy làm Phật sự là hy sinh cuộc đời mình làm Phật sự. You know? So the Mahasattvas, the great Bodhisattvas, they sacrifice their lives to do the Buddha's work. That's their standard. Đó là cái tiêu chuẩn của Mahatát. Is it clear? This is what is taught in the Flower Adornment Sutra. Kinh Hoa Nghiêm mới dạy cái pháp này thôi, không có nhiều kinh nào mà dạy pháp này hết. It's not available in any other sutras in the Buddhist canon, as far as I know, that I've read. I read 3 sutras. So, thầy đọc được 3 cái đại kinh. Cái kinh đại kinh này, cái kinh Hoa Nghiêm mới duy nhất mới dạy cái pháp này thôi. Không có cái nào dạy hết. And even my master didn't teach it. Ngay Ngài Tịnh Hóa không dạy cái này nữa. Because he's taught it already in this guiding principles every day. Thầy thắc mắc tại sao cái đại pháp nhưng mà Ngài Tịnh Hóa không có dạy. Sao bật ngửa ra tay Ngài dạy mỗi ngày. Đọc cái này, tụi bay phải nhớ. Bồ Tát Ma Tát làm chuyện này. He says every day we recite this and we don't even realize that, you know. Isn't that scary, huh? So young and yet so scary already. Bố hát Ngài đã dạy mỗi ngày rồi mà ta không có để ý. This is what he does. He teaching us what he does. Cái pháp là pháp cái trình độ của Ngài Tiến Hóa. Ngài mỗi ngày ta làm cái chuyện này nè. Every day I do this. I sacrifice my life to do the Buddha's work. Ngài tôi hy sinh cuộc đời của tôi để làm Phật sự. Sacrifice everything. How about us, lay people?
Người tại gia mình sao? We lay people have families, có gia đình của mình. We have obligation, có bổn phận của mình. Yes. How can we possibly sacrifice our lives to do the Buddha's work? Sao mà hy sinh cuộc đời mình được như vậy? Okay. Well, I tell you, if lay people, they happen to decide to sacrifice their lives to do the Buddha's work. Người tại gia mà hy sinh cuộc đời để làm Phật sự. How would they do that? Làm sao bây giờ? Let me think. Make donation. Shave the head? See, that's why it's scary. I wanted to say that. Look at him. How did he know? How did they know? Tối nay thầy muốn giảng cái phần này đó, tại cái pháp này là đại pháp của ngài Tiến Hóa. Không ai hiểu hết, không ai hiểu hết. Mà cái đèn nó bật lên thấy cái đầu trọc lóc lên là tự. I want to explain this is my master's Dharma. He says one of his highest level Dharma he teaches. And yet, as soon as the light was turned on, I opened my eyes and cool. Cái dịch từ nó khiếp không? Mấy ông Nam Tông tối ngày mới nhắc về thôi. Ông A La Hán đã đắc rồi. Đi đò đi qua sông, thấy cái bụi cỏ nó nắm cái bụi cỏ kéo cho cái ghe nó vô đựng bị trôi thôi, bụi cỏ tróc đi. Ông đã chết đọa được 7 ngày do cái tội kéo bụi cỏ tróc. A La Hán một phần riêng mà kéo bụi cỏ tróc cho nên người Nam Tông rất sợ đụng cái cây kia. Ở đây thầy dạy tôi nhớ cái câu đó, bỏ mạng một sự tôi làm không có sợ. Một ngày tôi nhổ vào nhà thờ biết bao nhiêu cây. Một cây cỏ là 7 ngày, 1.000 cây cỏ là 7.000 ngày. Mà mấy năm rồi con? Cái chùa này là cây cỏ một mình tôi làm, không ai dám làm hết. Tôi làm hết. Còn nọ trước, không ai hái ớt ăn, tôi chịu cho tôi hái vô cho nhà cho chùa ăn, tôi ra bứt. Thầy dạy con là nói là bỏ mạng mỗi ngày đọc phải thấm câu đó. Mỗi ngày mình đọc sáng chiều mở mạng. Cái gì biết cái vấn đề bóp tem tôi vô tôi nằm, không là khi đâu ai ăn qua luôn á. Tại vì đang thủng kinh mà ăn qua tới gần làm sao họ chết cho mình nhảy xanh luôn. Bóp tem thở không nổi tôi chạy vô tôi nằm. Mà tôi nhớ thầy dạy mỗi ngày mình tụng cái đó mình thấy hay lắm. Kể tới đâu hết. Chết xương xanh của thầy lo. The Master's in truth says, in the sutras it says, there's an arhat, Buddhist sage, who decided to grasp some weeds by the shore so that he can help pull the boat ashore. And for that, he had to fall to the hell for 7 days. And Master Jinsu knew about that, and he says, all the grass at the temples, various places of the temple, he himself is the only one who mows them, knowing that each grass he cuts off is 7 days in the hells. And so when he recited this every day, he said, my God, this is not good. I've been cutting grass and trimming trees. But so be it. You know, if I have to fall to the hells in order to do the Buddha's work, so be it. Okay. Well, what about lay people? Người tại gia là sao? Okay. When a lay person sacrifices his life, and we're not talking about you killing yourself or anything like that. Maybe there's a time where you have to do that. Okay.
Người tại do sao hy sinh cuộc đời bây giờ? Nhiều khi mình phải hy sinh cuộc đời để làm Phật sự. Okay. But let's say something less drastic, like shaving a head. Cái chuyện nó hơi nó nhẹ nhàng hơn tí là cạo cái đầu mình đó. Okay. Then you are sacrificing your personal life to do the Buddha's work. Thì mình hy sinh cuộc đời, cái riêng tư của mình để làm Phật sự. What kind of consequences does it have on your family? Cái hậu quả đối với người thân nhân mình nó ra sao? Let's say your son needs your support, your dad needs your support. Con mình nó cần cái sự lo của mình. Cha mình cần sự giúp đỡ của mình. What happens to them? Aren't you forcing them to take a loss? Okay. We're not saying that you should abandon your responsibilities. Chúng tôi không nói là cái gì phải bỏ cái trách nhiệm của mình. But if you somehow, like the sixth patriarch, giống như mà ngài Lục Tổ đó, when he heard of the fifth patriarch, and he said, I need to go over there and seek instruction. Nhưng ngài Lục Tổ khi mà nghe tới cái tiếng của ngài Ngũ Tổ đó, ngài biết là mình phải cần tới gặp Lục Tổ để mà được dạy, để mà học cái pháp, học cái chánh pháp. So his wife, his mother is blind. No, his mother is totally depend on him. Mà gia đình có một mẹ và con thôi. Mà bà mẹ là hoàn toàn trông cậy cho người con. But the mother is totally depend on the son's financial support. So, but somehow, because of his blessings, vì nhờ cái phước của ngài Lục Tổ, and some of his clients decided to donate money, enough money, for him to arrange for his mother to be taken care of. Thì một người đó, bỗng nhiên ta phát cái tâm, ta cúng dường cho ngài Lục Tổ đủ cái tiền để mà lo nuôi dưỡng cho mẹ mình cho khi bà chết luôn. Thành ông đi một cách không còn phân tâm nữa. That's what enabled him to go and learn from the fifth patriarch. Okay, so it's nature, your blessings and your dependence blessing. Rõ ràng chứng minh quý vị thấy cái phước mỗi người nó khác. Có thể nó bao gồm một cái phước của cái người mà tùy thuộc mình luôn nè. Okay, so it varies. But we're saying it in Buddhism, we're not telling you to be irresponsible. We're telling you that if you're able to arrange for those people who depend on you to be taken care of, then one form of sacrificing your life to do the Buddha's work is to live the home life. Thật là nếu như quý vị có cái phước, có cái duyên mà có thể dàn xếp để cho gia đình mình, thân nhân mình có thể được lo lắng được cho đầy đủ đó, thì một cách mà mình hy sinh cuộc đời mình đó, là mình cạo cái đầu. So you sacrifice your secular life to take on a new life. Cái gì hy sinh cuộc đời, cái phàm phu của mình, cuộc đời tài gia của mình, thế tục của mình, để làm cuộc đời xuất thế, một cuộc sống xuất thế. What does it do to your dependence? Thì nó có ảnh hưởng với những cái người mà người thân quyến của mình. It means that those, let's say your son who's supposed to receive help from you, con mình nó cần cái sự nương tựa của mình, nó nương tựa đến mình. Your father who needs who that you like to help, cha mẹ muốn lo cho cha mẹ mình. Okay, the Buddha's work you undertake as a sangha goes to them as well. The blessings, those blessings go to them. Thành ra khi một cái vị xuất gia rồi thì cái phước quý vị tạo một người làm người xuất gia đó, làm Phật sự đó là phước đó quý vị cho cha mình, cho con mình hưởng lấy. Yes sir, think about it. Those blessings
that you create from making a personal sacrifice, your lay person sacrifice to become a left form person and do the Buddha's work. Okay, the blessing you generate goes to your dependents. Thì cái sự hy sinh của quý vị đó, cái cá nhân quý vị đó, cái phước nó tạo ra đó, okay, thì đưa nó những cái người thân quý mà đều hưởng được hết. Cái người mà mình trông cậy mình đều hưởng được hết. Nghe cool? Think about it. Trong câu This is one of those, mấy cái chuyện mà nhiều khi mình giảng pháp mà ai cũng lờ đờ. Okay. That to me is one of the best things you can do. Not only for the Buddha but also for your life. Thật sự thầy nói cái vị nghe, bây giờ càng ngày càng tu mới thấy được cái sự thật vậy đó, là cái bởi vì Đức Phật mà nói là cái cạo cái đầu là một cái báo hiếu mà đệ nhất vì vậy. Okay, that's what the Buddha said. In the sutras it says, leading home lives is the highest form of filial piety. They get the blessings whether they oppose you or not. Gia đình mình có chống đối, mình phản đối, mình này nọ, họ vẫn được hưởng phước như thường. Bao nhiêu phước mình tạo ra, họ hưởng hết. Keep như vậy. Yes. So Master, you go back to like the seventh generation to your. No, the people that you depend on, that depend on you, will get the benefits as well. You generate benefits for yourself and your dependents, who supposed to get benefit from you, whether it's in the form of pocket money, a car, maybe a loan for a down payment for the house and so forth. All those are benefits they are supposed to get from you this lifetime. They get much more than that in blessings. Much, much more. It's so cool. Including your parents as well. Alright? Thấy không? Chẳng hạn như mình đáng lý đó, mình làm bậc con cái đó, thì mình phải tới thăm cha mẹ mình ha, mình chui tiền cho ông bà để đi xài ha, dẫn chợ đi nhà thương, dẫn đi chơi này nọ. Cái đó cái phước của cha mẹ được hưởng là cái báo hiếu của mình. Thì khi mình không làm nó được, khi mà làm người xuất gia không còn làm những chuyện đó được đó, thì cái phước mình tu đó nó sẽ đắp qua bên kia hết, nó gấp mấy lần luôn, gấp trăm gấp vạn lần luôn. And so the blessing you generate on their behalf is 10,000, 100,000, million times far greater than they can get on their own. Phước mà họ không thể tạo được, mình tạo được, họ hưởng. Dễ sợ không? No? You're not impressed. Okay. You mold our lives as our primary work. Thà mình đi bổn sự, có nghĩa là mình một cái phần sự mà quan trọng nhất mình có thể có được. Okay. Con người nào cũng vậy, là phải từ cái phàm phu trở vào cái thánh quả vị. So the primary work of each person, a fundamental work of each person is that your best way to contribute to society, to have meaning in your life, chẳng hạn cái gì mà muốn cống hiến cho xã hội, muốn có ý nghĩa trong cuộc đời mình, okay, thì mình phải, cái mục tiêu mình phải là muốn làm những chuyện như vậy thì phải nên chuyển cái con người mình từ một cái người phàm phu thành một cái người thánh nhân. So in order to do that, your primary work as a human being is to go from a state of confusion to sagehood.
That's the best contribution to society. Đây là cái mà cống hiến mà lớn lao nhất cái việc thầy có cho cái xã hội, cho tổ quốc, cho thế giới. Alright? Any questions? Okay, we talked extensively about Seshut last night. Tối hôm qua mình nói về cái thánh nhân tí. We're not going to go over it because we go over it. I'm not, we're going to run out of time again. Không muốn nói cái chuyện thánh nhân nữa. Okay, nói mình còn thì giờ nói nữa đâu. And the third one is you rectify our lives to do the Sangha's work. Chánh mền vi tăng sự. Okay. What is Sangha's work? Tăng sự là cái gì? The Sangha is supposed to, is responsible, is accountable to the Buddha for spreading the Buddha Dharma. Tăng đó là cái trách nhiệm người tăng đó, khi mình cạo cái đầu mình đó, là mình lãnh cái trách nhiệm. Từ Đức Phật nói là chúng con sẽ truyền bá cái Phật Pháp này. And we shaved our head. Okay? We made the promise to the Buddha that we will propagate the Buddha Dharma. All right? So that is why, because you made a commitment, the Buddha created this special training for the Sangha. Vì cái vị làm cái lời hứa đó đó, thì Đức Phật mới tạo một cái pháp huấn luyện người xuất gia đặc biệt mà người tại gia không có. That's why the training Dharma, the training system, the training approach for the Sangha is far more effective than the training of a lay person. Because you're undertaking a very important work of spreading Buddha Dharma. Vì cái người tăng đó, họ quyết định họ truyền bá Phật Pháp, thành phải được giúp đỡ, được huấn luyện để có cái sức mà làm cái chuyện đó. Because you undertake such an important work for the Buddha. So the Buddha has put in place a special training thing to train you so that you are able to do that. You have the skills, the ability to do so. Nên Phật Pháp mà đã nói, mà làm. Mà khi Đức Phật nói là các con, ta nhờ các con tăng ni đó, cần sự nữ. So when the Buddha said, I depend on you, monks and nuns, the Sangha. I depend on you, upasaka, upasikas, meaning the lay people who are supporting the Sangha, okay, to do the Buddha's work. There must be a training for you. Phải có cái phương pháp huấn luyện nào không? Mới có sức mới làm được. Okay? Mahayana is we carry a lot of people from one shore of suffering to the other shore of Nirvana. Cái đại thừa chúng ta đó là mình cõng chúng sanh, đeo cõng lên vai nè, you see? Cõng lên cái lưng mình. We carry, put the living beings on our back and carry them to the other shore. That's what we do. Tăng sự đó là mình cõng ta qua. Mình có cái sức nói Pháp xong rồi cõng người ta qua. Okay? Thì bởi vì phải có cái sức mới cõng được chứ. That's why you have to be stronger and stronger and stronger so that we can carry more weight. Nên mình phải cần phát triển cả ngày, càng mạnh thêm. Okay? Mới có cái đủ, mới có thể cõng được nhiều chúng sanh hơn nữa. So this is the only lifestyle where I realize as you get older, you get stronger, not weaker. Đây là cái cuộc sống mà duy nhất mà thầy thấy được. Cái sống người phàm phu mình già, mình yếu. Còn cái này càng ngày càng già, càng tu càng mạnh. Alright? You know, if if for example, my sister, if he weren't a monk, he probably would be bedridden or would be taking a handful of medication every day. Như sư Hiền Trì này. Nếu như mà không phải người tăng á, thì chắc chắn cái tuổi này là một ngày uống một cái nằm thuốc vậy này. Yeah? All right. And
And how do you do the Sangha's work? Mình làm việc tăng sự bằng cách nào? By rectifying ourselves, bằng cách sửa cái lỗi của mình. This is a secret. Đây là cái bí mật. You become better. You become a better person. You become a stronger person by correcting your mistakes. Cái bí mật của mình đó, nó phải có cái lý do, chứ đâu phải bỗng nhiên nói mình nó khơi khơi là bỗng nhiên người nó khỏe được rồi. Nó nói, you can't say that, how do I become stronger? What is the process behind it? Okay? It's by correcting your mistakes. You follow the training program and the underlying processes. The program helps you see your mistakes. Cái chương trình huấn luyện nó đặc biệt cho quý vị thấy cái lỗi lầm của quý vị. Okay? The training program, I repeat, is designed to help you see your afflictions, your mistakes. Cái chương trình này nó huấn luyện, nó cố ý cho quý vị thấy cái phiền não của mình, cái sai lầm của mình. And then you have a choice. Mình có sự quyết chọn, sự lựa chọn. Do I correct it or do I hide it? Mình lựa chọn, mình sửa nó hay là mình giấu nó, mình che giấu nó. So the Sangha's work is corrected, not to disguise it, not to cover up. Cái chuyện người tăng sự là mình thấy cái lỗi của mình đó, mình chấp nhận, mình không giấu, mình sửa. So lay people, if what's happening with in Hollywood, for example, now people's careers are done. Yes. Chẳng như bây giờ cái chuyện như bên đang xảy ra bây giờ ngoài thế sự đó, người ta nói là cái ông này là lăng nhăng với tôi, hiếp bức tôi, người phụ nữ than phiền người đàn ông sếp mình áp bức mình, hiếp bức mình. Thì như vậy ông sếp mà bị tố một cái là tiêu rồi. Cái thế gian như vậy. Okay. Tại vì cái thế gian, người thế gian không tha thứ chuyện đó được. Bên Phật sự mình vẫn có quyền sửa đổi, vẫn nhờ cái sửa đổi mà sẽ tiến bộ còn hơn nữa, chứ không phải là phế bỏ người ta. Whereas in the Sangha world, you make mistake, huge mistakes, you still are allowed to correct yourself. Because that's what it takes to improve. Tại vì mình sẵn sàng mình sửa, muốn sửa và sẵn sàng bỏ cái sức lực mình ra, tâm huyết mình ra mà sửa, thì mình sẽ tiến bộ. Any questions? Ai thắc mắc gì không? So my master, when he said these things, it has contained such a beautiful Dharma, secret recipes behind our lineage, the way that he practiced. Ba cái chuyện này không đó, Ngài Thiện Hóa chia sẻ cùng quý vị thấy đó, là cái bí mật của cuộc đời của Ngài. Ngài sống như vậy đó. That's how he lived his life. That's how he became a great Bodhisattva. Nhờ như vậy thành Đại Bồ Tát. Cool. This is a gift. Cái đó là một cái sự bố thí lớn lao dễ sợ cho cái đời sau. Why is it? That's why we need to make this available. Okay? We need to talk about this. Mình phải chia sẻ cái này, phải giảng cái này cho người ta biết là đây là cái pháp, cái đại pháp. Okay, this is a great Dharma for our times. Questions? Ai thắc mắc gì không? Okay. Next, number 5.
When you do those three things, mới bị làm những ba cái chuyện đó rồi. You sacrifice, you do the Buddha's work. You bị hy sinh cuộc đời mình để làm Phật sự. You mold your life to as a fundamental work. Mình dốc sức mình trở thành một cái thánh nhân. You rectify your life to do the Sangha's work. Okay, support, rectify your life to help support, help do the Sangha's work. Hoặc là mình tránh mình sửa cái lỗi lầm để làm việc tăng sự. Then you find out, lúc quý vị tới làm được chuyện, quý vị sẽ thấy chỉ sự miễn lý, tức sự minh lý. Encountering phenomena, we awaken the principles. You open your wisdom. Everything you do, okay, the things you do in your daily life, okay, help you open your wisdom. Thì quý vị làm ba cái chuyện, có cái tâm quý vị làm như vậy đó, thì mỗi ngày quý vị làm việc, mỗi ngày sống mỗi ngày đùng bất cứ cái chuyện gì. When you do something, encountering phenomena, whatever you do, mọi việc quý vị làm đó carries on a special meaning. Nó có một cái ý nghĩa rất là đặc biệt. Because the things you do all of a sudden help you. Oh wow, that is the principles behind it. Your wisdom opens up. Okay. Thầy mỗi việc, khi làm việc mỗi ngày, sống mỗi ngày như vậy, mỗi những cái trí huệ, làm việc tâm thường. Maybe you just walking like mowing the grass. Có thể mình chỉ cắt cỏ thôi. Okay. Then you realize, wait a minute, I'm going to the house. Mình cắt cỏ nó chết chặt. Mình cái này là đọa xuống địa ngục rồi. Okay. That's chỉ sự miễn lý. Đó là tức sự minh lý. Yes. And you said, mình cắt cỏ nó, cái này chết mồ rồi, chết rồi. Cái này là tiêu rồi. But you say, but Master Shenhua, the Patriarch says, but I should sacrifice myself. If this helps the temple, I should sacrifice myself. Nó mình ngài Tuyên Hóa dạy mình phải hy sinh thân mình làm Phật sự, đúng không? Cái này là Phật sự. Chùa cũng không cắt cỏ là đổ thành cái chùa. Right? You don't cut the grass in a temple. It's no longer a temple. Okay? So we need to cut the grass. So sacrifice our lives. Hy sinh cuộc đời mình đi. Okay? And then you realize, wow. When I no longer am concerned of myself, that's when I'm really begin to do the Buddha's work. Khi mà mới hiểu được cái lý thứ nhì, trường hợp trình độ thứ nhì, là thấy nếu khi mà tôi bắt đầu mà tôi không còn lo cái thân tôi nữa đó, okay, làm Phật sự thôi, thì lúc đó trí huệ tôi nó mới mở ra được. Okay. And then you understand next one. The more you do, mỗi lần cắt cỏ như vậy, yes, you go to the house, yes. Mỗi lần cắt cỏ đọa xuống địa ngục, yes. Okay. I'm not going to contradict my Buddha. I'm not stupid. Nó vậy thì thầy cắt cỏ nó đọa địa ngục. Ủa, tư cách thầy gì mà dám nói ngược lại lời Phật dạy. Okay. But as you do it, okay, as you do it, more and more of it, the price of going to the house will help you open more wisdom. Cái giá mà quý vị đọa địa ngục đó, sẵn sàng đọa địa ngục đó, thì giúp quý vị mở cái trí huệ quý vị mà quý vị không thể mở được. Vì mình sẵn sàng hy sinh. You see, the price of sacrificing for God and the Buddha. Okay? You know full well that you are in trouble when you do these things. But you say, for the sake of God, for the sake of the Buddha, I'm willing to do this. Lúc mình biết rõ ràng mình làm chuyện này là mình sẽ đọa địa ngục, mình nói tôi sẵn sàng đọa địa ngục để tôi phục vụ cho thượng đế của tôi. My God, I will serve. Some of you will serve your God, some of you will serve your Buddha. Người thì phục vụ cho thượng đế, người phục vụ cho
Phật. Okay? Người phục vụ cho Bồ Tát mình. Some of you will serve your Bodhisattva. Some of you will serve your stupid teacher like me. Có người khác thì còn tội lắm. Thôi mình cần hy sinh cuộc đời mình để phục vụ cho cái ông gì, ông Cà Lâm, cái ông mà Ba Xí Lô Cố đó, ông Ngô gì đó, Ngô Như Bình Hóa, mình thích Như Bình Hóa đó. Okay, okay, you sacrifice that, and because of that, for that price you're willing to pay, your wisdom opens up that you wouldn't otherwise be able to. Vì mình quyết tâm, mình biết là mình sẵn sàng hy sinh cái giá rất cao như vậy, thì vì nhờ như vậy quý vị mới mở được trí huệ mà quý vị không thể mở được trừ khi mình hy sinh thôi. You cannot open your wisdom until you prepare to sacrifice yourself. Cool. Any questions? I'm so tired speaking to you like this. Sound like a cheap car salesman. Nói dạng pháp mà giống như là bán xe vậy đó. Oh my God, I feel so ashamed of myself. Okay. Miễn lý chỉ sự, minh lý tức sự. Awaken to the principles. We do we say apply the phenomena? How would you say this? Apply them, I guess. I wish I could come up with something. Apply is sort of a little bit low level. But today I don't feel like talking high level because I'm tired of you looking. Ngày hôm nay là thực sự này khi thầy giảng cái chữ dịch ra tiếng Anh này nó hơi thấp một tí, nhưng thầy muốn giảng cao hơn cái vì cái nhìn mặt như lờ đờ thì chán quá. It's boring. Look at your aha face. So basically, you understand the principles. Once you understand the principles, meaning that when you have wisdom, minh lý nghĩa là sao? Là mình có trí huệ rồi. Those who have wisdom, they work harder. They don't retire. Cái người mà có mở trí huệ mình ra gọi là minh lý nữa, thì càng làm việc nhiều hơn rồi, chứ không phải là về hưu đâu. This is the problem in Buddhism, that you don't find in Christianity or Islam or Hinduism, whatever. Okay, you will not find it. The Buddhists are very, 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 very unreasonable. They say that once you have, the more wisdom you have, the harder you work. You can never retire. Yeah. So no one has a 401k plan. Cái gì Phật giáo mình tức cười lắm. Mình càng ngày càng tu càng mở trí huệ ra, mình sẽ càng làm việc nhiều hơn nữa. Thành nó mình làm việc nhiều hơn thì mình về hưu đâu có được đâu. Mình để dành tiền hưu làm cái gì? Why would you save a 401k for? You keep on working until you die. Làm việc hoài là việc, càng ngày càng làm việc nhiều hơn. Yes? Yes, ma'am. Well, you cannot retire, but on the other side, you would be happier. Not necessarily. You look at. I ask my disciples. I'm old enough in my country to retire, okay, and yet I'm still working my butts off. Okay, now you ask my disciple, is Master happy? Hell no. I'm going to tell you, hell no. He's so afflicted every day. He yells at me every day. Yeah. Well, the more you're getting enlightened, the more you're happier, the more work you cannot retire. This refers to enlightened people because I haven't awakened any principles yet. And that makes sense. I'm hoping to, but so far it hasn't worked.
Ok, có ai thắc mắc gì không? Cool. This is so Buddhist. I mean, the other religion don't have this. He says, you know, I awaken to God, now I want to go to God, near God, and I want to retire, I want to be happy with God. No! The more wisdom you have, the more you're supposed to suffer. That's so Buddhist. Phật giáo mình tới cười lắm. Mình càng mở trí huệ đó, mình càng không còn muốn về hưu đâu, mình càng muốn khổ, càng muốn làm nhiều việc hơn, càng nhức đầu hơn nữa. Yes, sir. Isn't it so nonsense, huh? No, wait. I don't know. You don't know? Wait. I feel it's nonsense. If you asked me 20 years ago, I say, you guys are crazy. No. The Buddhists must be crazy. No, I would make a movie about it. You know, 20 years ago, 40 years ago, But there's a movie, you know, there's a movie, very famous movie. Did you know that? It's before your time. You're too young for that. It says, the gods must be crazy. Oh, I know that was good. Have you seen that movie? Anyone seen that movie? Có ai coi cái phim đó chưa? Hả? Mấy ông trời chắc là điên hết rồi. Thầy mới nói là now we have a new movie. The Buddhists must be crazy. Bây giờ mình có cái phim mới là mấy Phật tử, mấy người Phật tử là đều điên hết. The Bodhisattvas must be crazy. Yes, sir. You have a question. I'm sorry I interrupted you. No, actually the practice has the same advertisement. The more you know, the more you suffer. Really? Yes. No, it's not. No. It's The more you know, it's true. The more you suffer. That is true. The Buddhist is different. The more wisdom you have, wisdom is not the same as knowledge. Okay? It's a huge difference. Wisdom is not knowledge at all. For example, knowledge says that you are better off, okay, by taking half from your husband when you divorce him. Oh, it's a nightmare for us men. Okay? Yes, that's knowledge. You agree? You're a man, so let me say. Nowadays, it's we who take half from our working wives. Now women, you know, make more money than we do. So what can we do? So knowledge is that worldly knowledge. Wisdom is transcendental knowledge. It's quite different. So the more knowledge you have, yes, the more you suffer, because you know you take half of your wife. She'll hate you, and she'll come back next lifetime and hate you more, and hate you more, and pursue you until you pay back that 50% that you took from her. Plus interest. Okay? So it's not the same at all. When you understand more about Buddhist, whatever the Buddhists call wisdom, it's quite different from knowledge as we know it. It's kind of much cooler, you ask me. I have wisdom. You have knowledge? I have wisdom. Okay? And you know, we don't brag about it. It's just when you say, oh, I have a PhD from so-and-so, so I have knowledge, right? That's what they're saying. I have knowledge. I am the chief scientist, a chief CTO, chief technology officer of this big company. You have knowledge, yes. Highly prized knowledge. But we, Buddhists, he says, but I have wisdom. You may have knowledge, but I have wisdom, which makes you better. Just kidding. Như cái ông analyst á, ông đuôi mắt á, khi ông có biết ông có trí tuệ, ông thấy trái đất
mình nắm cái can lên tay. Cái trường đại học nào dạy cái đó rồi. Kiến thức thế gian. Không ngu á. And it's not knowledge. It's not BS. It's not words. They actually, that wisdom is what is called super knowledge. You could call wisdom as the meditation people acquire when they meditate. It's called super knowledge, not just regular knowledge. You find out when you open the wisdom and say, wow, I have super knowledge. Ah! Cái tri thức á, cái thế gian là chuộng cái tri thức. Cái mình biết cái này, biết cái nọ, biết cộng, biết trừ, biết làm bánh, biết làm tiền, biết nổi tiếng, biết hát hay. Đó là tri kiến, là tri thức thôi. Còn cái việc Phật giáo mình chú trọng cái trí huệ. Trí huệ đó thì nó cao hơn tri thức nhiều. Okay? Và trí huệ đó là một cái loại tri thức mà nó gọi là hạng cao hơn là tri thức của thế gian. Alright? Anyone else? It's just a Buddhist thing. You don't worry about it. We're crazy. The Buddhists are crazy. Remember, I just told you. Yes? There's the one thing. Now I tell you, I don't know if how the other Buddhists like. I'm Buddhist for 22 years now. I don't take myself that seriously. Okay. Thầy đùa chơi, tại vì cái càng tu càng thấy là mình chả biết gì hết là the more I practice, the more I realize I don't know anything. Thành ra không có gì mà nó ghê gớm đâu. Yeah. Đúng rồi. Mình nói, mình khoe, người ta không tiếng. Mặt trời nó chỉ sáng thôi, đâu cần khoe đâu. Nó có thằng nào mà sáng người ta được đâu. Thì khoe làm gì nữa? Mình nói cái chuyện đơn giản cho cô Huyền thôi. Chỉ lên thăm bình thường cô bỏ thuốc. Con bác sĩ nào làm nổi chuyện đó không? Con bác sĩ nào làm nổi là cái người đang nghiên thuốc mới lên mà hết không? Any questions? Ai thắc mắc gì không? We have 10 more minutes and còn 10 phút nữa. Okay. Shall we continue? Okay. So you awaken to the principle. Mình thấy được, you open your wisdom, mình mở trí huệ rồi. And you know what? You say, wow, I understand this because of what happened to me. But how does it apply to someone else? Thành quý vị thấy không? Cái trí huệ là mình có là tại mình cái hoàn cảnh mình như vậy, mình mở cái trí huệ của mình. Mình ngồi mình thấy mình thiền được ngồi được, you know, ngồi được 2 tiếng đồng hồ. I can cross my say in full lotus for 2 hours. You know, it's so hard. Okay, but what about this person? Okay, how come this person the first time can sit for 2.5 hours? And on my first time is 2 minutes. Tại sao lần đầu tiên thằng ngồi kiết già là có 2 phút là đầu điên chịu không nổi. 2 minutes I say, no. This is not for me. And then some others, for the first time, they sit for 2.5 hours. Người khác đó, lần đầu tiên, okay, ngồi 2 tiếng rưỡi đồng hồ. Okay. And so you see what happened to you, and you observe what happened to others, and you say, oh wow, this is why. So your wisdom is broader and broader and broader. Thành ra khi mình lý, mình hiểu cái sự cái có trí huệ rồi, mình phải đi làm việc thêm, mình tiếp xúc người khác, mình nghĩ cái trí huệ mình càng ngày nó càng phong phú hơn. Your wisdom becomes broader, richer, more pervasive. Yes?
And that is why part of our work as a monk, as a nun, we do everything. Thành ra giống cái vị thầy người xuất gia đó, như cái trong cái chùa chúng tôi đó, thầy nói học trò thầy, cái gì phải làm hết, cái gì phải học hết, we learn everything, we do everything. All right? Any questions? Ai thắc mắc gì không? Yes? Yes? Master, so what is the quickest way to obtain wisdom? Quickest way to attain wisdom? I mean, do we have to to find the TA you were talking about last night? TA? You said teacher A. Teacher A. Or a good law advisor, or do meditation, or is there general? I don't know how to quickly attain wisdom. That's why I can't really answer you. So Master, that's something that we don't seek, that it just gets to you whenever you're ready, isn't it? No, you have to work for it. You have to set a goal. This is why we're not different. You know, you need to set a goal and then you go for it. You have to make sacrifices to get there. It's just like everything else. Okay? So how do you open your wisdom? It's a valid question. I don't know. Sao mà mở trí huệ bây giờ? Bây giờ khổ vậy đó. Cho họ hỏi quá, nó hỏi đủ hết chuyện, cái khác mới ngồi hết chuyện, tưởng hỏi một câu mình cứng họng mình luôn. You know, you ask, you allow them to ask any question, and then they sit there and they have nothing to do, and all of a sudden they say, "Oh, I have this idea," you know. I ask you a question, you can't answer. Cái trí tuệ theo con biết á, là nó giống như một cái lưỡi đặt cái mặt gương nó sẵn sàng, nó sáng vậy. Thì mình lao từ nó mình lắp ít lao nhiều nó sáng nhiều nó. Thì cái lao là lao cái gì sao? Cái tham sân si, cái làm biến cái ngu của mình là lao liếc từ biết tại mình có sẵn mà. Đâu có ai đem vô đâu. Lao cái làm biến ngu si mình giữ giới rồi đó, tự động cái kia nó sáng lần ra. Mình có sẵn đâu có ai đem vô. Master Hsien says, if you compare wisdom like a mirror, then you just keep on polishing the mirror until it becomes bright. That's a Shen Qiu's approach. Là Hiền Trì Ngài nói là nếu mình ví cái trí huệ cái vị như là cái gương sáng vậy đó, gương soi sáng vậy đó, thì cái vị phải cần chùi cái gương chừng cho tới khi nó sáng bóng luôn thì đó trí huệ. Thì cái đó là cái đường của Ngài Thần Tú. Ngài Lục Tổ thì nói, whereas the sixth Patriarch says, there is no mirror. Lục Tổ nói đâu có gương gì đâu. Đó là đốn ngộ, nó lẹ hơn tí. Sixth Patriarch, original there is no mirror. So how can it even be dull? So what's there to polish? Nếu không có gương thì có gì đâu mà phải mài, phải chùi. Thì cái đó là pháp đốn ngộ. That is the sudden enlightenment Dharma. It's a little bit faster. Nó lẹ hơn tí. Okay. So he said that after he's enlightened, that's why there's nothing more to clean for him. There's no more mirror because he's already enlightened at that point. yeah. So if you're not enlightened yet, then there's a mirror and there's a lot of that for you to clean. you don't have to be jealous. Why are you so jealous of him? Oh, you are jealous of him? No, you said he's an already enlightened. No, it's not about him being already enlightened. He just says that from my perspective, there's really no mirror. Why do you still see a mirror? That's all he's saying. So the question is not whether he's enlightened or not. The question is, how do you become like him? What did he do to be like that? He did something right to get there. So what did he do? You see? So that's a secret that he transmitted.
to the seventh patriarch, who transfer to the eighth patriarch, and the ninth, and so forth, and so forth, and so forth. It's a secret that's being transmitted. That's why we seek them out and study from them. Người nói cái này tại ông lục tổ giác ngộ đó, nó giác ngộ là chuyện ông lục tổ giác ngộ, cho nên đương nhiên ông giác ngộ rồi. Đều cái vấn đề là không phải là ông giác ngộ là không giác ngộ, vấn đề là cái người ta như vậy, ta hiểu được như vậy. Rồi nó hỏi ông đã làm cái gì để ông hiểu được như vậy? Ông làm gì? Cái đó, cái bí mật đó người ta mới truyền lại cho đời sau. Học là học cái đó. Alright? There's a secret behind it. There's a way to do it. Có cách làm như vậy. It's not written in the books. Đâu có trong sách đâu. Yes, yes sir. In my own thinking, is it not to attain wisdom you have to practice, help others, continue studying and meditating? That's a sure way, yes. That's part of the process. But it's more than that. Of course. But I don't think it's if you, with all due respect, if you know what to do it, okay? You wouldn't be listening to my lecture. You say, oh, this guy, he's speaking nonsense. I'm wasting my time. If you have real wisdom, I assure you, I tell all of you, all we have any real wisdom, tôi nói quý vị biết cái vị thiệt sự quý vị có trí huệ rồi. Quý vị nói, chắc cái ông nào cũng nói, tôi nào cũng nói tầm bậy tầm bạ không? Nói, làm chuyện khô hài không? Every night he jokes about it. He doesn't know anything. If you have real wisdom, that's what I would say. I would tell you, this is what happened already. But fortunately for me, you have no real wisdom. That's why every night you have to come here and listen to nonsense. If you ask me, thầy nói ông đó, nó tôi nghĩ là trí huệ phải là làm mới mở trí huệ. Tôi nói đúng rồi, phải giúp đỡ người ta làm. Đúng rồi. Nhưng nếu nó còn nhiều hơn nữa đâu phải chừng nó không nữa. Mà nói không được, tại vì cái trí huệ mà nếu mà thực sự mà ông hiểu, ông nói được thì ông đâu có nói làm gì. Ông nhìn cái mặt tôi, ông biết là tôi là dốt rồi, ông bỏ ông đi, nó thằng này nó dốt, nó làm cái gì? Yes? So the question remains, how do you open your wisdom quickly? Beats me. Anh đâu có biết. I never had a chance to ask my teacher that. Thầy không có cơ hội ông thầy nữa. Okay? So I'm going to give you an answer based on conjectures, not based on proof. Thầy cho cái vị một câu trả lời mà nó chỉ là gọi là đoán thôi, chứ không phải là sự thật. Okay? What is it? If you have to make a guess, what would you say? Nếu quý vị cần đoán phải nói gì? What would you say? Yes, sir. Holding precepts. Holding precepts. Giữ giới. Okay. That's correct. Giữ giới. Đúng. Yes. Anyone else? Chị cô dạ. She's sleeping. Samadhi. Practice chant. Yes, that's correct. Mr. McBride. McBride, does it mean anything? Mac and bride? It means son of bride in old Gaelic. Oh, Mac is son of bride? Old Gaelic? The MC stands for son of. In what language is that? So like you're McCarpenter, son of carpenter, that sort of thing. McCarp. Wow. I learned something new tonight. And I thought I'd be wasting my time talking to you. Yeah. I opened my wisdom. Cool. Yes, your point here. Drop as many attachments and afflictions as you can. Drop attachment, let go of your afflictions. Absolutely.
mình xả cái chấp trước, mình bỏ cái phiền não, mình đúng. What else? Quickly. Yes. Listen to Dharma, nghe pháp. Yes. Helping others. Absolutely. Yes, sir. No. Studying Buddhism. Study Buddhism. Absolutely. Sao mở trí vậy? Mình giữ giới, mình giúp đỡ chúng sanh, mình tu thiền định, mình nghiên cứu Phật pháp. What else? Who else? Giving. Wow, giving. Someone who only takes is now giving. Bố thí. She learned something. Excellent. Yes. Anyone? Yes. I like to say a specific Buddha Sutra, the Heart Sutra and the Diamond Sutra. Heart Sutra, Diamond Sutra. Yes. Anyone else? Yes, sir. Sacrifice yourself for others. Sacrifice yourself for others. Yes. Buddha's work. Yes. Hy sinh cho người khác. Yes. Anyone else? Love your husband. Yes. Yêu chồng mình. Yes. What else? Yes, sir. Do what you're told. Ding! Ding! Have you been to Vegas? Ding! Now all the money comes out. By a good master, yeah. Do what you're told by Master Sangha, Master YongHua. Okay. Làm theo thầy. Cái đó là lẻ nhất. It's the fastest. The fastest is do what you're told. Do what you're told. This is why in our tradition, we would travel long distances to go and ask for instructions. Like the sixth patriarch, okay? He abandoned his family, his mother and everything, and went to the fifth patriarch and did what the fifth patriarch taught him. That's how he became enlightened. In months. Okay? Thì bởi vậy quý vị mới thấy là Ngài Lục Tổ vậy đó. Ngài cái truyền thống mình là mình tới gặp thiền tri thức để mà cầu được cái lời chỉ dạy. Ngài Lục Tổ cũng vậy đó, bỏ hết tất cả, chạy qua bên kia. Ngũ Tổ nói làm gì? Đi giải gạo đi mày, đi làm việc đi. Làm việc, đặt giác ngộ. See? So when the sixth patriarch, he said, I abandoned everything, I sacrificed everything, I gave up my mother even. He gave up his own mother. He loved dearly. He went over there. He met with the prime patriarch, the fifth patriarch, okay, who says, "But you stupid. I don't want to teach you." The Chinese is not as blunt as the Vietnamese. Okay. Thành cái đời xưa quý vị thấy Lục Tổ bỏ mẹ này, bỏ gia đình, bỏ hết tất cả để chạy qua bên kia. Ngũ Tổ nói, mày là đồ mang rợ, mà đòi tu cái gì? Đi làm việc đi. Rude, so rude. Ngũ Tổ rồi cọc dễ sợ, người thiếu cái lịch sử. Tổ mà thiếu lịch sử, for patriarch, he lacks civility. He says, you are a barbarian. What are you doing here? Seeking instruction from me. Go work. That's his answer. He said, I came here for instruction. The sixth patriarch, Huinan, says, I'm here to get your instruction. Fifth patriarch, you are a barbarian. You don't deserve to be taught. Go work. You work for 8 months. Okay? No instruction. He says work for 8 months. Là làm sao? 8 tháng trời giả gạo thôi. Không có dạy gì tiếng nào khác đấy. Câu nào khác đấy. Mà giác ngộ. Became enlightened. Cool. That's following the instructions. Do what you're told.
nó bằng cỡ điển hình cho quý vị thấy đó. Dạy là làm thôi, không suy nghĩ hết đó. No thinking. So Buddhist. Only Buddhists would do that. Smart people say, wait a minute. This doesn't make sense. You call me barbarian. Cái người mà thông minh thế gian này, ta nói là tại sao ông là người tổ mà gọi tôi là người mang rợ? Trời đất ơi, thế ông tổ vẫn còn cái tâm phân biệt như thường. You would have said, you are a patriarch and yet you still discriminate. You still look down upon me as a barbarian. So how can you be possibly a patriarch? Thì thấy không? Lục tổ cái thời buổi đời nay đó, người ta sẽ tới gặp ngũ tổ mà ngũ tổ nói một câu như trời đất ơi, ngũ tổ mà tổ rồi mà còn tâm phân biệt, còn khinh thường người mang rợ, thì tổ sao được, cái người tổ giả. He says this fifth patriarch probably fake patriarch. So I heard about him is fake news. Yes. All right. Yes. Chris, you raise your hand. Yes. Do what we're told. Does this apply towards anyone or just good knowing advisors? We're talking with good knowing advisors. You do what everything your wife tells you to do. Are you in trouble? When they have a good wife, the wife is smarter than husband. They know that they are not as good, and they do what the wife says. They are not in trouble, and they are getting better and better. Now, someone complains immediately. Có người than phiền ngay lập tức. Thầy nói là cái câu hỏi là nếu mà làm theo cái lời dạy đó thì làm cái lời dạy của ai? Thì nó lời dạy của thiền tri thức. Thì chẳng hạn như thầy nói ví dụ như mà ông mà nghe là theo lời dạy của vợ ông là ông chết. Thì có người than phiền thầy ngay lập tức. Và nói là nếu như mà vợ tôi mà có trí huệ đó, là mà dạy ông chồng làm thì không phải ông chồng theo lời vợ, không phải là có lời là không. So someone immediately complained to me that what if your wife is wiser than you? She has wisdom, real wisdom, and she tells you what to do, okay? And you don't do it. Wouldn't you be missing the boat? I said, no, it's not possible. Thầy trả lời sao? Thầy nói không thể có được. Why not? If she's a real wisdom, why would you marry? Thank you very much. Thì thầy nói làm sao có thể có được. Cái người phụ nữ mà thiệt sự có trí huệ rồi đó, ta ly gì quất cái thằng cà lâm nó rồi, nó gánh nặng mà nó thảy nó thùng rác nữa. If you have your woman has real wisdom, why would you carry a dead weight on your back? Throw him out throw in the garbage bin. Okay. Back to serious stuff. Back to real Dharma. Mình trở về cái pháp, chính pháp. Okay. The proper Dharma. Okay. Not the racist, the male chauvinist big kind of Dharma. Mình tránh những cái pháp mà gà lâm, cái pháp mà khinh bỉ người phụ nữ. Mấy pháp này, that's not enlightened. That's not enlightened. It's not the proper Dharma. Mấy pháp không phải chánh pháp. Okay, let's move on. Number 6. We carry on the mind transmission of patriarchs, singular lineage. I know it's too much. How do the other guys translate this? Huh? Master Shenji. The other guys. Single pulse of the patriarch's mind transmission. Single pulse. It's better. Yes, it's better. Yes. Oh my God, I'm trying to get away from the wives. And you have to bring it back to the wives. Yes, what about it? So the point of those two lines being in the guiding principles is to tell us to work? Yes, very good. Minh lý, tức sự, minh lý tức sự. Đại khái nó là làm việc đi con. Làm việc đi.
Basically, it says if you encounter phenomena, we understand the principle, we apply them to phenomena, means work. Just work. Just do the Buddha's work. Làm Phật sự đi con. Don't think. Đừng có tính toán. Don't discriminate. Don't calculate. Just do the Buddha's work. Not just work. Do the Buddha's work. Làm Phật sự đi con. All right? Can we move on? Yes. You said you have to listen to, you have to do whatever you are told, but then only by the good knowing advisor. But then if you are, you're stupid, that's why you can't recognize the good knowing advisor, right? Okay. How would that work? Since when is my problem you stupid? How do we listen to good knowing advisor and do whatever? Become less stupid. That's a good idea. Wow, that's cool. I don't know. I don't have all the answers. I'm sorry. You're stupid. I really feel for you. Hỏi giờ mình dốt làm sao mình nhận thiền trí thức nó, mình dốt thì ráng mà chịu, sao mà đòi gì nữa. If you're stupid, stop making demands. Okay, so we carry on the single pulse of the Patriarch's mind transmission, something like that, right? What does it mean, single pulse? What does the Master explain this? How does he explain this? Does he explain this? Translation. Yi Mai is one pulse, okay? Single pulse. What does single pulse mean to you? Nhất mạch là cái gì? Nhất mạch là một cái mạch máu thôi. One artery, một cái dòng máu thôi, right? Is that what it means to you? One continuous transmission. Yeah, one bloodline. Một cái dòng máu thôi, one bloodline. Master, I have a question about the Chinese character. Ask the Chinese. What are you asking me? Yes. The last two characters, Shinzen, right? Shinchen. But then, aren't they usually used the other way? I'm no Chinese. I told you already. I just try to interpret the Chinese according to the American way. So you ask them, me. Hardly ever use the other way. It's like that. It doesn't flip the other way. It's hardly ever flip the other way. Okay. Yi Mai, nhất mạch, one bloodline. That's what it means to me, one bloodline. Okay? Meaning that the Patriarch lineage is only one line, nothing else. Có nghĩa cái nhất mạch có nghĩa là có dòng mạch máu mà tổ sư mình đó là cái dòng chánh pháp duy nhất mà có thôi. That's the only lineage that's transmitted. Okay. All right. And how is that lineage transmitted? How is that lineage established? Cái mạch máu nó được thiết lập bằng cách nào? By mind transmission, bằng cái tâm truyền, tâm ấn. By mind transmission. Is that the mind-to-mind seal? Yeah. Xin Chuan is a mind transmission. Okay. So, Master, how do they know usually? Oh, they know. They know. That's why the world is different from ours. They recognize each other. So, for example, Master Xu recognized my teacher. For the first time, I first look at him, he said, "You are thus." He says, "Thus, thus." Ngày như ngày làm sao họ biết nhau được? Họ mấy tổ sư họ nhìn nó, họ nhận ra ngay lập tức. Như ngày Hư Vân mà nhìn ngài Tiên Hóa thì nói gì như thị. Hiểu không?
Hư Vân nói nữa. Như thị. Yeah. Như thị. Okay. So as soon as Master Shishi, his predecessor, look at him, he says, "Oh, Rushu. Okay, you are thus. That's how he says, meaning that you are thus, I'm also thus. Done. Là xong. Như thị là xong. Okay. In this case, from Bodhidharma to Huayco is different. Đó là giữa ngài Hư Vân với ngài Tiến Hóa là khác, mà giữa ngài Bồ Đề Đạt Ma với ngài Huệ Khả thì khác. Nó khác nhau. But there's something called mind-to-mind transmission that differs from patriarch to patriarch. Okay, but it's a special process called mind transmission. Còn cái tâm ấn này, cái tâm truyền này là nó cái đặc biệt bên tổ sư, dòng tổ sư mình có. Only in Buddhist patriarch lineages would they have that. Outside of that, not available. Ngoài cái dòng chánh pháp này, tổ sư này không ai có hết. Okay? Yes. Master, is it mind seal transmission? Yeah, it's a mind seal transmission. That's correct. So Master, the Tibetans don't have that kind of... No, they don't. Thành ra cái tâm ấn này là có đại thừa mình mới có. Ngoài đại thừa không ai có. Outside of Mahayana, no one has it. No one. Okay, that Dharma is only for Mahayana. Only one group of Mahayana called that one bloodline right there. That's the only way it's transmitted. Cái nhất mạch này, cái nhất mạch này là cái dòng máu này có bên đại thừa mình mới có thôi. Một cái dòng đó thôi. Only one lineage. Okay? Not two. Mahayana has only one lineage. Cái dòng mạch máu mình có một thôi. So that's why outside lineage people say, "Oh, I'm supreme vehicle. I am the supreme leader. I'm the Dharma king and so forth." Cái dòng ngoài cái dòng kia người ta nói, tôi là đại bảo pháp vương, tôi là đại sư người này họ. Đó tại họ cần những cái danh từ đó, tại vì họ không có cái tâm truyền, tâm ấn, thì họ mới dùng cái danh từ đó. Còn khi cái việc có tâm ấn á, nó không thể nào. Tâm ấn á, cái nó xảy ra, cái truyền cái này phải truyền với cái tâm ấn, chứ không thể nào truyền với cái chữ được. You see, the reason in Mahayana is no such big names and big titles because what transmitted does not depend on a name. It does not depend on a title. Does it make sense? That's why the patriarch never call themselves big names. Thành ra bên cái dòng máu mình đó, đại thừa mình đó, không có dùng những cái đại danh đại này nọ, đại nọ, là cái đó là tụi ba si lố cố mới dùng chữ đại. Còn mà chánh pháp á, không có dùng một chữ hết đó. Chỉ có tâm ấn thôi. Chứ không người tổ này biết người tổ kia thôi, và hai người biết nhau thôi, không có người nào. So it's only from patriarch to patriarch. No one else gets it. That's why I don't believe me. Đừng có tin thầy nói. I don't know what I'm talking about. Yes, sir. So I'm a little confused. What do you guys mean by patriarch? Patriarch? Oh, patriarch. Higher than God. How's that? Much higher than God. At least for us. It may not be true, but we believe they're higher than God. Definitely, you cannot be a patriarch if you are God. Too low. So basically, you're saying that the wisdom or knowledge is transmitted from patriarch to patriarch? Yeah, it's basically the mind seal basically says, I certify that you have the wisdom to carry on this bloodline. Bloodline, you mean? What do you mean by bloodline exactly? Meaning you can accept disciples, and what you teach them is a proper dharma. It's not deviant dharma.
So that means that... Meaning it's a certification that if in the future people come and learn from you, they learn from a proper Dharma. They cannot go wrong. If people go and learn from another person, another monk, it may not be the proper Dharma. That's a risk you take. So essentially you're saying that we're not learning the proper Dharma? Not right now. Okay. That's why if I say I'm teaching the proper Dharma, I'd be lying to you. Yeah. You're wasting your time. Okay. What I'm doing is I'm repeating the proper Dharma from my teacher. That's what we talk about, his teaching, not my teaching. So basically your teacher or your, what do you call it, master has the proper Dharma? Yes, he has a proper Dharma. I don't. How do you know that? How do I know that? He's a patriarch. He's a known patriarch. He's a recognized patriarch. This is why his predecessor, he says, who's a recognized patriarch, who says, now you're an ex-patriarch. So now in the future, all the Buddhist disciples can come and learn from my teacher, and they know it's a proper Dharma. It's the right way to practice. So is it the Dalai Lama? It's like certification, like they certify you a PhD in computer sciences, meaning you have a certain aptitude that a low-level person cannot have. So out of curiosity, you want to be a proper Buddhist, is it not better to learn from the master? Precisely. Okay. That's why I said, are you wasting your time? Problem is you SOL because he's dead already. Who's dead? Your master's dead? Yeah. Oh. 4 months after he shaved my head, he allowed me to shave my head, he died. I would never forgive him for that. So it's in Buddhism, it's a form of certification. Like in the real world, when you say you have a PhD from Harvard, from Stanford in a certain field, these guys are competent. So the Dalai Lama, he's the patriarch of his religion, of his organization, right? Yeah. He's a patriarch. So yeah, in order to, he would choose the next patriarch. Yeah, so that's why in Buddhism we have this form of official certification that if you ever learn the Dharma from this particular lineage, that bloodline, it's a proper Dharma. Okay? We have certification through times. Started by the Buddha says, this is the first patriarch. He transmitted mind-to-mind seal to Mahakashyapa, the first patriarch. Then when the Mahakashyapa is done, it's transmitted to Ananda, second patriarch, and so forth. Okay, makes sense. So over time, the lineage or bloodline is continued. Contrary to the worldly ways, you get married to as many wives as possible, and then you choose a crown prince from them. Okay? Here is like, I certify you to be capable of carrying on the bloodline. Master, if a patriarch is dead already, can he certify the next That's another way, yes, there are other ways as well. Okay. Good question. You guys asked all the tough questions I sat there for many years wondering. And I said, who the heck you want to ask? Because in the future, if God forbids, I sit here and talk the Dharma and people ask me a question, can it be transmitted even after they're dead? How am I going to answer that? And I said, let's try rap music. You know? So I started practicing rap music and boat dancing. Never mind. Yeah. See, I told you, you're wasting time. This is more like entertainment than the proper Dharma. But then now who has the correct teaching though? What? If he's dead, who has the correct teaching now? Who knows? Who knows? So until the second and the next person comes along, I can be as I want.
So anyway, so this is one bloodline that is help us Buddhists reassure us this is a proper Dharma. Thành ra cái nhất mạch nó quan trọng lắm. Cái dòng là cái dòng chánh pháp. Khi vị tới học những cái người mà tổ sư này học đón chánh pháp, mà cái vị đi xa là chưa chắc. So there's, if you are, let's say, risk averse, you learn from this lineage. Okay? You know it's a proper thing. And the other things, the other teachers, they may not teach you the proper things. On the other hand, the truth in Buddhism is that the other teachers sometimes are better than the Patriarch. But they not know. They're there because sometimes, let's say, Amitabha Buddha, another Buddha. We have many Buddhas, and like you have one God, we have... The Buddhists are cool. They don't have one God that they can have to follow. You have this Buddha, that Buddha, this Buddha. There's so many Buddhas we can follow. It's so cool. Yes, ma'am. But they're not part of the singular lineage, right? The Buddha? No. Buddhas no need no damn singular lineage. The other teachers? No, this is for the low-level people. The bicycle people. The bicycle people are risk-averse. They said, I don't know what is it, where can I learn the proper Dharma? So they go and learn the proper Dharma. They know that's where they can go and find it. Right? But it's not the only way it's transmitted. Because an example is that, for example, Amitabha Buddha has been known to come appear in the world and be an abbot of an obscure temple, and then he taught his disciples and he's gone. He never left behind any teaching. He's only there to train his disciples, and he's gone. These guys have to work harder. They have to lecture for 50 years. They have to translate. They have to raise money to build temples. This is a lot of work. The Buddha says, my job, that is for these people. My job is to train these people because he's ready. I come and train you. So in Buddhism, there are two ways where we receive training. Thành bên Phật giáo mình có hai cái phương pháp khác nhau. Cái người mà ba si lố cố, mấy người mà bình thường thì tìm cái mạch máu đó mà tu đó, thì mình biết chánh pháp, mình không sợ. Còn có nhiều trường hợp đó, Đức Phật hiện ra, Bồ Tát hiện ra, làm ông sư, làm ông mày, làm chủ chùa. Ngài như Đức Phật làm cái phương trưởng cái chùa đó, dạy học trò xong rồi đi, không để làm một cái gì hết. Nhiều khi làm A Di Đà Phật hiện ra làm Vĩnh Minh Thọ thiền sư, làm tổ sư, dạy một mớ xong bỏ đi. Cái lời dạy của Vĩnh Minh Thọ đọc là bốc khói à. Cái đọc này pháp ngày Tương Quán còn hiểu được, Vĩnh Minh Thọ đọc cái vị đừng có hòng mà hiểu nổi, nó khó dễ sợ. Thành ra mỗi người có nhiều cái phương pháp để mà dạy lắm. Phật giáo đâu có riêng một cái mạch thôi. Như đây cái mạch này là mạch chính, cái dòng máu này, cái dòng cho người gọi là ba si lô cố để nó theo nó học cái đó trước cái đã. So what happened is this singular line, this bloodline here is the basics. Okay? And it's a reference point. If you learn from this, you cannot go wrong. Okay? But there are other transmissions where actually they tend to be faster if you have the blessings. So it's very selective. This is for everyone. We all come here and learn this lineage because we know it's the reference points. This is the proper stuff. You cannot go wrong, you learn this. This is the reference. Thành ra mình học cái mạch máu này quan trọng ở chỗ mình học để mình thấy cái tiêu chuẩn của chánh pháp là cái gì đã. Thì những cái lời dạy khác, những cái người thầy dạy khác nó không thể nào đi ngược cái chánh pháp này hết. So the other teachers,
Whatever they teach, the Buddha teaches, the great Bodhisattva teaches, they will not contradict this. But they actually are higher level than this. See that? Isn't that cool? So you like this English thing here? You guys like it? You carry on the mind transmission of patriarchs. Singular lineage. Huh? Master Xianqi, what do you think? See, now you add 3 more, now it becomes rap. I think you're full of it. Yes. Right. Right. 推行 actually is you promote, you advocate. So this is what the patriarchs do. The Buddha says, the Buddhas don't do that. Says, what am I doing? I'm not advocate myself, my Dharma. This is for the people who are not Buddhas. That's why they said, I'm advocating this. Yes? You might change on, yeah. Is it? So maybe the single pulse is probably a good translation. Really? Yeah. Because it's unique. This is unique throughout the universe. Every single world, if there's a patriarch, it's only one single line. I think. I haven't been to the other worlds yet. You look so comfortable. You eating yet? Are you eating yet? I am. What are you eating? Just tired. Just tired? Oh, so relaxing. I look just so relaxed. I'm so tired, I don't give a damn. Papa Dharma? Single lineage? Okay. Yes. Anyone else? All right. So 推行 is we carry, not caring. We advocate. We propagate. We put on our shoulders and carry it. Okay. So the translation here doesn't do justice to the 推行, meaning we advocate and we execute and we do it ourselves. Not just say like do what I say, don't do what I do. Here, do what I say, and I'm doing what I say as well. You see that? So to carry on doesn't do justice to this. Bởi vì dịch nó hơi thiếu. Cái này là thôi hành, có nghĩa là mình đề cao, mình dạy những cái pháp nó cao như vậy, xong mình áp dụng nó luôn. Thì mình nói thôi. Mình nói mình phải làm luôn nữa. Cái đó Phật giáo mình có. Mình nói mình phải làm. So in Buddhism, whatever we say, we're supposed to do it as well. Okay? I don't know how to, it's too lengthy to explain this, so we leave it like this, okay? Nó dài dòng quá. And then you can go to the other side and say, single pulse, patriarch, mind transmission. For us, it's the mind transmission of patriarch's bloodline or singular lineage. I look at it slightly differently. Thầy nhìn mọi cái quan niệm họ là khác thầy một tí. Thầy thì chú trọng cái dòng máu, chú trọng. I don't like the 推行, carry on. I don't know how to translate it. Okay, because if you explain too much, then it becomes cumbersome. Giảng nhiều quá thì nó cái lời dạy nó nặng nề. Okay, alright. Thôi hành là mình đề cao, mình dạy. Mình làm theo cái lời dạy đó, chứ không phải mình chỉ nói thôi.
What's special about this tuising is that we advocate, we propagate the higher level, the proper Dharma, and we actually execute it. We don't just talk about it. Mình đề cao nhưng mà mình phải làm luôn. Okay? If we can't, we have to rectify ourselves. Nếu làm không được á, mình phải sửa. Tránh mình phải tự sửa mình cho khi mình làm được. So you correct your mistakes until you are able to do it. You see that? It's self-feeding loop. Chứ làm được thì phải sửa. Tại sao mình làm không được? Cho tới khi mình làm được. Alright. Oh my God, time is up. Hết thời giờ rồi. How much more do we have? See, it's on strike. And then the rest of it is the six principles. Phần còn lại là sáu cái lục đại tông chỉ. That's it. We're done tonight. Shame on you. Okay, any question? Ai thắc mắc gì không? Yeah, cool. I mean, this is so much to discuss. Cái này nói giảng nhiều lắm, nhưng đều. I think we should be happy with what we discussed this year. Năm này nói giảng là đủ rồi. Yes, sir. But I think sometimes following so many gods or many qualified masters, it could be a little confusing at the same time. Yeah. Because it's not just. It's supposed to be confusing. It's a test of your faith. Actually, it's a test of your faith. If you're able to understand everything, then you're not learning. You're not opening your wisdom. Wisdom is something you cannot understand. If you have to sit there and you think about it, you won't be able to understand. That's why it's called wisdom. Okay? That's so Buddhist. If you go to a lecture and say, "Oh, I understand everything," you really are not acquiring wisdom at all. Part of the process is you understand some, and there are things that you cannot possibly understand. Yet, in the future, you will. Nói là không hiểu cái hiểu là cái gì? Thế là hiểu là lúc cái vị nghe pháp đó, có phần mình hiểu được, có những phần mình hiểu không có nổi. Thì như vậy mình mới mở trí huệ được. Tại nếu cái vị nghe cái vị hiểu hết á, thì cái vị chả học được cái gì hết, không thể nào có trí huệ thêm được. Okay. A lot of things, I told many of them many times. I read my teacher's teaching. I understood 10%. I spent 20 years thinking about them. And you understand one more thing every few years or so. See? So that's why the rest of my life I still have a lot of work to do. Okay. Học pháp bằng tiếng Hóa đâu có hiểu nổi đâu. Chỉ đọc vậy thôi, như con vẹt vậy thôi. Nghe luôn tới như con vẹt vậy thôi. Lâu lâu mới hiểu được một cái. Lâu lâu mới hiểu được một tí. Chừng nữa thôi. Once in a blue moon, I understand something. Most of the time I'm confused like heck. What does he mean? But now he's dead. How am I going to ask him? You see? You can't ask him, you do. Why does he ask? Why does he tell me to do this? It's not that they ask you. If your teacher is still alive, you say, why? Why do you tell me to do this? But he's not. So what's the next option? You do what he's telling you to do. And then you understand why. Right? There's two ways to do it. The quick way and the slow way. Thành ra nhiều khi mình nghe Pháp đâu có hiểu. Mà ông không có mặt ở đó, sao mình hỏi bây giờ? Thành ra nhiều khi mình hỏi không được thì mình cách khác là mình thì theo lời mà làm thôi. Làm thì từ từ nó sẽ hiểu. Thế nó chậm hơn một tí, ít nhất mình đi đúng đường. Hiểu lầm nữa chứ. Hiểu lầm không?
Dịch trật lất hết, đọc mấy cái lời dịch thầy là chết, tu là chết. Yes, anyone else? Okay, that's enough for tonight. Almost 2 hours. Oh my God. Okay, we're done. That's can post it on the website.